Ampli kiếp nhật 845. Sau khi nghe một thời gian, tôi thấy nền âm không tỉnh, bass không xuống sâu. Tôi nhờ Điện Tử Miền Đông kiểm tra tháo ra làm lại mạch toàn bộ, nay mang về thấy nền âm rất tỉnh và bass xuống sâu. Mời các anh em cùng nghe. My baby's gonna leave me crying by myself. My baby's gonna leave me crying by myself. I loved another woman, now I lost my best girl. She was a real good woman, never done me no harm. She was a real good woman, never done me no harm. But I loved another woman, now she's up and she's gone. Come back, baby. I